Chào mừng quý vị trở lại với phần 2 của chương trình Thân khỏe tâm an cùng với Ngọc Khanh và bác sĩ Nguyễn Bảo Khanh. Và vị khách mời là Occupational Therapist. Vai trò của cái người chuyên viên này trong vấn đề điều trị với người bệnh nhân, thí dụ như mới trở về nhà từ stroke hoặc là từ té ngã và có những cái chấn thương mà cần phải được trợ giúp. Thì Ngọc Khanh xin mời bác sĩ Nguyễn Bảo Khanh trở lại. Dạ, cảm ơn Ngọc Khanh, cảm ơn quý vị. So Rochelle, what is the biggest challenge that you see when you work in occupational therapy? The first one, of course, is them not knowing what it is. Okay. Yes. And then I guess sometimes it's just trying to figure out the problem solving. Like if there's a certain activity that the patient wants to do, but they have some restrictions, like people who have had a hip fracture, they want to be able to like feed their dog again, they can't bend down. Yes. So we have to think, okay, how can we get them to feed the dog, but we have to comply with the restrictions. So a lot of problem solving. I see. Thì thưa quý vị, mình hỏi cô Rochelle là cái khó khăn gì cô thấy nhiều nhất riêng cô trong cái ngành này. Thì cô nói là cái cách giải quyết cái vấn đề cho người bệnh nhân. Tại vì mỗi một người sẽ có một cái nhu cầu khác nhau. Tại vì cái mục đích của occupational therapy đó để giúp cho quý vị trở lại những cái việc quý vị muốn làm. Nó khác với cái physical therapy là mình đang tập vật lý trị liệu cho người nó khỏe ra. Còn cái này đó là họ phải coi là cái người bệnh nhân nó thích làm cái điều gì và cần làm những cái điều gì. Thì những cái việc cần làm như cô nói hồi nãy là mặc quần áo nè, chải đầu, ăn uống nè, hay là đi vệ sinh. Còn những cái việc mà mình thích làm như là vẽ hay là cho chó ăn hay là làm những cái việc vui, là những cái việc mình muốn làm. Thì làm sao cái job của cô là làm sao để mà tìm một cái phương pháp nào đó để cho cái người bệnh nhân đó trở lại những cái việc họ thích làm và cần phải làm. Nên đôi khi là những cái đó nó rất là khó, tại vì có nhiều cái việc nó khác nhau quá, thì các phải ngồi suy nghĩ, suy tính ra để mà làm cho cái người bệnh nhân đó. Besides that, have you ever thought about the language barrier because you cannot speak Vietnamese? How? Yes. So I work with a lot of different patients from different culture, different backgrounds. So hopefully like family member will be there to translate, or we use like a phone translator, or I just gestures. I see. Keep it simple. I see. Ngọc Khanh hỏi rằng là trong vấn đề mà về cái trở ngại ngôn ngữ, bởi vì cô không có nói được tiếng Việt, thì cô cũng có nói rằng là cô đã giúp cho rất là nhiều bệnh nhân ở tất cả các sắc tộc và các ngôn ngữ khác nhau. Thì ngoài những cái vấn đề như là mình dùng phone để mà mình dịch, thì thường có người nhà của bệnh nhân ở đó, thì những người nhà bệnh nhân cũng có trợ giúp. Thì thật sự kính thưa quý vị, trong cái về vấn đề sức khỏe và y tế đó, hiếm khi nào mà mình may mắn mà mình có được nguyên một cái đội ngũ họ nói được cái ngôn ngữ của mình và hiểu được văn hóa của mình hoàn toàn. Thường là mình sẽ gặp những cái người cũng thuộc về cái văn hóa và ngôn ngữ khác. Nhưng mà Ngọc Khanh nghĩ rằng là giống như cô nói, cô sẽ cố gắng hết sức để mà cô ra dấu, rồi cô truyền tải bằng cái phone qua cái thông dịch, hoặc là có người nhà để trao đổi. Thì đối với Ngọc Khanh cái đó không phải là một cái vấn đề trở ngại lớn lao. So of course with challenges comes rewards, right? So what is a case where you felt so rewarded and you're so happy that a transformation has been made for you? Yes. There's been so many, but I think some of my favorite ones are seeing especially a person recover from stroke and be able to go back to the activities that they love to do. So for example, I had a lady before, she was a painter, and she was devastated because she lost function of her main hand. But throughout the weeks that I kept seeing her, some more function kept coming. And we were helping her to modify using different paintbrush, using different positioning for her arm. And she actually painted me a watercolor picture by the time at the end. Wow. That she was, being able to go back to the meaningful activities. We call it meaningful activities that occupy your time. Wonderful. Wow, thưa quý vị, thì mình hỏi cô là cái điều gì làm cho cô cảm động và rất là mừng trong cái công việc của cô đó. Thì cô nói là có một người bị tai biến và bà ta là một người họa sĩ và dùng cái tay phải, nhưng mà sau khi bị tai biến thì cái tay nó rất là yếu, tuy nó có cái hồi phục, nhưng mà đó họ đã tìm một cái cách nào để chống cái cùi chỏ lên
và họ thay đổi cái bút và những cái hệ thống để mà cho cái tay cô vẫn cầm được cái bút lông, thì cô vẽ được một tấm ảnh để tặng cho cô này. Thì cái đó là một cái hạnh phúc, cô rất là mừng. Một phần thưởng xứng đáng ha. Một phần thưởng xứng đáng. Okay, so have you seen people have gone from a psychological aspect where they feel like they're maybe worthless, and through the transformation they've got out of depression? Have you seen anything? Yes. So a lot of the depression and feeling worthless comes from being stuck in bed all day, not doing anything, right? So even from the smallest things of sometimes I'll see them and they're used to having everything done for them. They're used to getting something dressed. They don't even move their arms. They don't even eat. And I make them do it. Okay. And you know, by the end of the session, they're out and about. They're like walking around the house and moving around. And also I try to make therapy fun. I always ask them what kind of hobbies you like to do, and I incorporate that. So to them, it's like they're having fun. I see. Wow, thưa quý vị, thì theo mình đã thấy trước đây thì một số bệnh nhân khi họ bị tai biến, họ nằm một chỗ, họ rất là cảm thấy mặc cảm và rất là buồn vì tất cả miếng ăn mang tới họ, quần áo cũng cần thay hộ và tã lót vân vân. Nhưng mà theo cô thấy đó là vì có thể là cái lúc đó họ cảm thấy là họ không còn cái muốn tiếp tục nữa. Mà sau khi gặp cô thì cô sẽ hướng dẫn cho họ là những cái việc họ có thể họ làm được, không phải mình để cho người khác làm cho mình phải tự làm. Thì đó là cái việc của cô là giúp bệnh nhân tự làm những cái việc họ cần phải làm và họ muốn làm, thì từ từ họ vẫn làm được. Thì sau khi mà họ làm được rồi, họ rất là vui và cái tình trạng trầm cảm nó cũng vơi đi rất là nhiều. Với lại giống như cổ nói đó bác sĩ, là cổ tạo cho những cái buổi đó nó phải vui, nó vui dựa trên cái sở thích của họ. Chứ còn nếu mà làm những cái buổi đó căng thẳng quá thì chắc ai người ta cũng cảm thấy tôi nghĩ tới cái chuyện mà tôi phải đau đớn là tôi đã không muốn làm rồi. And also talk about occupational therapy. We were talking about older and senior people, but there are people who are still working, young people. And so when at this point, I think occupational really means occupation. So do you have any experience when someone lost function, when the occupational therapy can actually go back to work again, doing something that they like to do? Yes, I've had especially a lot of young people who have had motor vehicle accidents, like motorcycle accidents, and they were bedridden. And again, it always starts with the basic activities, dressing, going to the bathroom, showering, and then moving on to the other things you need to do in the house. And then from there, going back to work. So I have seen those cases before, but it's almost the same, starting from the basics into. So it's a modified work. Yes. Depending on the work too. Yes. I see. Thì Khanh có thể. Ok. Thì thưa quý vị, thì mình hỏi cô là ngoài ra những người lớn thì những người trẻ cần phải đi làm lại, thì cô thấy có cái trải nghiệm đó không? Thì cô nói là có rất là nhiều. Đa số là những người đi xe gắn máy. Thì gắn máy thì tai nạn rất là nhiều, thì họ cũng bị nằm một chỗ và bắt đầu từng những cái bước nho nhỏ, là thứ nhất là tự mặc đồ, thay quần áo, đánh răng rửa mặt, dùng đi vệ sinh, rồi tới ăn uống. Thì từ đó họ có thể họ bước ra ngoài đi làm những công việc họ làm được. Thì những cái này là thay đổi hoàn toàn. Bởi vậy cái từ occupational therapy này là ngày xưa nó liên quan đến những cái người có thể họ hồi phục được, trở lại trong cái xã hội, một cái cuộc sống nó bình thường hơn là mình ngồi trốn trong nhà thì bỏ cuộc với mọi thứ. Ngọc Khanh thấy cái này cũng rất là thú vị. Tại vì mình nói trong tháng 5 đó thưa bác sĩ, là cái tháng mà để mà vinh danh về sức khỏe tâm lý tâm thần. Thì bây giờ mình đang nói rằng là với vai trò của những người này sẽ giúp cho những người đó trở lại sinh hoạt bình thường, trở lại với cái hoạt động thường của cộng đồng, hơn là họ cứ ở nhà rồi họ cảm thấy đau đớn, họ cảm thấy là họ trở thành là một cái người vô dụng, rồi họ càng ngày họ lẻ loi, họ trốn tránh hết xã hội, thì trở thành gánh nặng của cộng đồng và của y tế. I see. We talk about MACE is the minute for the awareness of the mental health, and we talk about your role. With your support, they come back to their activity, their normal life, to prevent the depression. Oh, absolutely. So when you go to the patient's house or the client's house, so what kind of assessment do you look at? The kitchen, bathroom, or can you share that with us? Yes, absolutely. So
I will always go in and I'll look at the floors if there's clutter. A big thing is we do fall prevention, so that's huge. The lighting in the bedroom, how tall is the bed? You know, a lot of patients go to the bathroom at night. So what is the pathway to go to the bathroom at night? In the bathroom, what does the shower look like? Do they have to cross over with one leg? Is there grab bars? What about the carpets? Is it fall proof or is it slippery? So all those different kinds of things. Well, thưa quý vị, thì cô tới nhà mình hỏi là khi tới nhà người bệnh nhân thì cô sẽ coi cái gì? Thì cô thường coi vấn đề an toàn, có đủ ánh sáng không, có đủ đèn không, cái độ cao của cái giường như thế nào, từ cái giường mình tới nhà tắm bao xa, và có bị những cái đồ chướng ngại vật hay không, thì vân vân, rất là nhiều cái. So if you see all this, right? Who makes the change? Like, can you order something, or how does that work? Yes, so I always discuss with the family, and then I show them different equipment. One of my favorite ones in the bed is called the bed bar. Either you could order from Amazon or Target, it's cheap. But it slides under and it helps the senior citizens to get up from the bed, have something to hold on to as they get up, and prevent them from falling off or rolling off. I see. Wow, thì mình hỏi là khi mà cô thấy những cái đó thì cô sẽ đề nghị như thế nào? Thì đa số là nói chuyện với gia đình, và những cái đồ mà dụng cụ y tế có thể mua được trên Amazon hay là nhiều nơi quý vị có thể mua được. That's great. Wow, that's really wonderful. So I was kind of wondering, so it sounds to me like now that I'm getting the picture. So the physical therapist is more like strengthening exercise, range of motion, and for you is to do the activities. Yes. That's the big idea. Yes. So rehab team in home health, speech therapy, physical therapy, occupational therapy, all work together. Physical therapy more for strengthening and movement. Speech therapy, eating, swallow, talking, and cognition. Occupational therapy, I like to think more upper body and hands, and then activities, self-care activities. Alright. Thì để mà cũng là cho nó rõ ràng hơn cái vấn đề, vì mình cũng muốn cho rõ ràng cái việc ai làm như thế nào, thì ba người để làm chung với nhau, ba cái nhóm để làm với nhau là physical là vật lý trị liệu, làm với occupational, làm chung với lại speech. Thì quý vị cứ nhớ là khi mà mình bị, ví dụ như bị tai biến hay là bị một cái tai nạn, thì cái sức khỏe mình nó rất là yếu. Để mà hồi phục thì phải có cái người physical therapist là vật lý trị liệu tập cho mình có cái sức lực trở lại. Xong rồi với cô là mình có cái sức đó, nhưng mà mình phải có cái phương pháp và cái cách nào đó để mà mình trở lại những cái công việc mình làm được. Giống như là bây giờ mình có sức rồi, nhưng mà sao cầm được cái ly, cái cốc hay là cái đũa hay như thế nào, thì là cô ấy là người hướng dẫn trở lại những cái công việc như vậy. Còn cái người speech thì là để giúp cho ăn uống. How does it help with cognition? I don't understand. So a lot of like memory and problem solving, or like sequencing speech. Yeah, they also cover that as well. Oh, for memory? Yes, How is it related to? I'm sorry. Well, speech. That's one of the, like in the hospitals. That's one of the things that they assess also. It's not just like the talking or the eating, but they also address like different cognition. I see. Thì thêm một cái nữa là cô nhắc là cái speech không phải là ăn uống không, mà nó cũng giúp cho cái cognition là cái nhận thức á. Cái nhận thức của mình. Thưa quý vị. Yes. I think it's time. So do you want to share like the conclusion? Yes, I want to say don't be afraid of occupational therapy. Ask questions. If there's any activities that you want to do but you cannot do, feel free to ask the OT. And the biggest thing is always engage in activity. Don't underestimate the power of moving and the small things of your daily life, all those activities, because it's very healthy for you to always be independent. Yes. Thì cô nói là luôn luôn là cô kết luận là đừng có coi thường, vì từng những cái công việc, những cái exercise và những cái việc làm nho nhỏ đó nó sẽ đưa đến những cái việc lớn, và mình sẽ có cái sự tự do trong cái sức khỏe của mình. Thưa bác sĩ, thì mình cũng sắp hết chương trình rồi đó. Bác sĩ có muốn có một cái lời kết cho chương trình ngày hôm nay? Thì lời kết là thưa quý vị, mình chỉ có mong là quý vị thấy được là trong cái vấn đề mà hồi phục sức khỏe thì nó có cần nhiều người chuyên môn khác nhau, chứ không phải là một mình bác sĩ không.
hoặc là có y tá, rồi phải có vật lý trị liệu, rồi có rất là nhiều người occupational và speech therapy để mà giúp đỡ vô thì mình mới khỏe mạnh được. Cho nên là đừng có quên thêm một cái ngành này nữa. Thank you bác sĩ. Cảm ơn bác sĩ. Thank you for joining the TV show. And then if we want to reach you, how do I get help, or how would let me see. I guess talk to your doctor, or for me, or just occupational therapy in general. With you? With me? I have my information. I have my email address and phone number, also website, but an email address. Do you want me to say it now? Sure. Oh, yes. Okay. It's For the phone number. Phone number. I'll do email address. Okay. It's Rochelle, ROCHELLE, OT@radiantrehabservices.com. It's my personal. So we will put your email later on the TV. Great. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi chương trình ngày hôm nay. Xin được gửi một niềm lành cho tất cả quý vị và xin được hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.